Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Khám phá Honda Quay 110i 2008 ở Thái với mức giá rơi vào khoảng 27 triệu đồng. Cái chiếc Honda Quay 110i 2008 Thái Lan ngang cái chiếc Quay RSX ở Việt Nam có mức giá cũng rất hợp lý, tiết kiệm nhiên liệu với mức tiêu thụ rơi vào khoảng 64,4 km/h. Thái Lan và Việt Nam là hai thị trường xe máy có nhiều cái điểm tương đồng nhau. Nếu ở Việt Nam các mẫu xe số bình dân như gia đình Honda Quay đã được rất nhiều người biết đến thì ở Thái Lan cũng như vậy. Một trong những mẫu xe được nhiều người dân xứ Chùa Vàng ưa chuộng đó cái chiếc là Honda Quay 110i. Một mẫu xe này cũng tương đương với cái chiếc Honda Quay RSX có bán ở Việt Nam. Cái điểm khác của chiếc Quay 110i mới vẫn giữ cách thiết kế là truyền thống, tích hợp cái đèn xi nhan cạnh đèn pha chứ không đẩy xuống hai bên mặt nạ như cái dòng Quay RSX. Và Honda Quay 110i 2008 ở Thái nó bật với cái bộ động cơ BZI la mát bằng không khí, dung tích xy lanh 109,1 cc, có thể tiêu thụ nhiên liệu loại xăng là A95 hoặc là 91 với hàm lượng ethanol là không quá 20%. Và đáng chú ý, nhờ vào công nghệ phun sinh tử mà cái mẫu xe này có khả năng tiết kiệm liệu đến mức là 64,4 km/h, cái dung tích bình xăng 3,7 lít. Honda Quay 110i có thể đem lại một cuộc hành trình thoải mái cho những người dùng mỗi lần nạp nhiên liệu. Trong khi đấy, tem xe mới bắt mắt hơn, hốc đựng đồ dưới yên hình U-Sport tiện ích, cái trọng lượng xe cũng nhẹ mắt, chiều cao yên thấp, dễ điều khiển. Rõ ràng thì cái chiếc Quay 110i 2008 là một mẫu xe số bình dân, vừa kinh tế lại có tính thực tiễn rất cao. Và tại Bình Thái, Honda Quay 110i 2008 có mức giá dao động rơi vào khoảng 39.000 bạc, tương đương là 27.100.000 đồng, cho đến con số là 46.500 bạc, tương đương là 32.300.000 đồng tùy theo từng phiên bản. Trong khi cái chiếc Quay RSX FI ở Việt Nam thì có mức giá bán rơi vào khoảng 21.500.000 đồng đối với cái bản là cái vành nan hoa và 22.500.000 đồng đối với phiên bản là phanh đĩa vành nan hoa và 24.500.000 đồng đối với cái phiên bản là phanh đĩa vành đúc. Cảm ơn bạn đã theo dõi này là tiếp nhớ like, share, subscribe.